Hôm nay khui thùng con 7386 này. Con này là Core i5 thế hệ thứ 8 cộng, được coi như thứ 9 đấy. 8265U, RAM 8GB, ổ SSD 256. SSD 256. Con này là 7386, con này là laptop 2 trong 1, tablet và laptop. Xoay gập 360, màn cảm ứng. Từ từ để cân nó mua mấy trăm nghìn cái laptop cân mới mua nọ đâu. Đây vào đây em 4-5 lọ chỉ là bé bé vậy. Đem một lọ to đấy. Đây là 7386 đâu, 7386. nó có cùng nhau chúng tôi tí 7386 mở ra thì mới thấy. Không, tức là check cái số sơn tác này nó ra gõ 7 số đây vào cái sơn tác của Dell nó ra, yên tâm gõ cái bộ số Tin là chú gõ hay cho cháu xem. cứ ấy yên tâm thì nó gõ check vào này đây. Hai đường này. Bây giờ cô ra nó không lấy là tối này đúng không? Không, cái rạch không, đấy rạch hai đường xuống thôi, nó mở bên trên này trên chỗ đi rồi. Series của nó 7.000, đi siêu đồng 13 nó ghi là 13. Để lên chip CD đóng này. Không, chip Intel có i5 sẽ đông người yếu. Chúng quay video up lên này, cam kết cho máy mới 100%, bạn cứ yên tâm. Còn cái niêm phong của nó còn bên trong là nó chỉ có cái này ni lông này thôi. Quay video up lên. Máy mới của nó bật, muốn mà kiểm tra máy mới nó bật không lớn lên, còn dùng pin nó có rồi. Khởi động lần đầu rồi kích hoạt điện giống nó có ngoài lỗ, lần đầu tiên dùng pin của nó. Cân 3. Đi lên mình kiểm tra cho số số tác nhé. Vào số này đấy, số 7 số này đấy. vào Google mình gọi chữ service tắt Dell, chọn support Dell OS,
em gõ 7 số đi vào. À thôi, Được để rồi. em lại lần sau. D962 962 962 MW 2 7386 này. Không em bảo hành tháng 3 2021. Thị trường Hi there, I'm Cortana, and I'm here to help. A little Mỹ. sign in here, a touch of Wi-Fi there, and we'll have cái your này là PC xuất xưởng ready tháng for 3 all you plan to 2020, do. bảo hành đến tháng 3 Use 2021 your tại voice thị trường or the Mỹ. keyboard along the way, and if you'd like me to stay quiet, just select the little microphone icon towards the bottom of your screen. If you need an assistive screen reader, press the Windows, Control, and Enter keys at the same time to turn on narrator. Okay, enough intro. Let's dig in. Your region is Bây set giờ to nó view. cũng dạng như nó không nhiều lựa chọn đâu mà nó không phân khúc từ 3, 5, 7, 9 rồi. Mọi cái rồi kể cả màu sắc cũng thế, nó có cái series của nó rồi, không có nhiều lựa chọn. Now let's get you connected to a network. Tầm tiền Just so you know, connecting to a network now can save you. một phân khúc của IPS thì nó Next xây up, đặt the mà có legal màn stuff. hình thì nó lên quanh 30 triệu, con này hơn 20 triệu, còn mình là cấp 5, Type what you want to dưới name your 20 account. triệu. Tên là gì? đặt đến ngân hàng. Okay. Hey. These are the settings Microsoft recommends. Go ahead and review them and select Kiểm tra Accept được when you're ready. màu sắc của cái màn hình này có cái chương trình gì này. Your device manufacturer would like your contact info to send you. Xem nó có Let Pit không Yeah. thì đó Almost done vào now. YouTube We just need to get a few more things polished up for you, and Windows will be all yours. Looking forward to helping out. cái này có cái cổng Thunderbolt USB Type-C, dạng vân tay ở nút nguồn, vỏ xước kim loại, màu silver. Bên này có khe mini SD USB, xoay gặp 360. Rồi, thế thôi, xin chào, cảm ơn.